ở thế gian. Tình là vật gì? Có lẽ đôi mắt muôn đời vẫn nói hộ được lời người yêu, mà tình xuân đã hội tụ được những nỗi đau ngọt ngào, đã cất nén trong bờ môi của những thân phận tình yêu ngang trái bẽ bàng. Sao giờ quên mất rồi, ôm cầm sang bên tìm vui.
lối.